Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Cùng Vành Khuyên. Hôm nay Vành Khuyên lại tiếp tục chia sẻ thêm một món ăn rất ngon để mình có thể ăn với bún, với cơm. Vành Khuyên thường nấu vào dịp cuối tuần hoặc là các dịp lễ cho gia đình hoặc là đãi khách. Cách nấu rất đơn giản và dễ dàng, nhưng mà mình nấu làm sao để cho thịt nó thấm mềm, đậm vị. Món ăn nó có vị chua, mặn, ngọt hài hòa và cách sắp xếp thời gian để nấu một món ăn thiệt nhanh. Mình khuyên mời cô bác anh chị và các bạn cùng coi video và đừng quên đăng ký kênh, bấm like nếu thích, chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Bước đầu tiên là mình bắt lên trên bếp một cái nồi nước hoặc là một chảo nước cho nhiều xíu. Sau đó mình đậy nắp lại và nấu chờ cho sôi. Ở đây mình khuyên có 3 trái cà chua chín đỏ, nhưng mà mình nhớ lựa cái trái cứng mình nấu nó mới ngon. Mình sẽ lấy 2 trái này là 300g. Sau đó mình cắt chữ thập ở dưới đáy của trái cà đó. Sau đó thì nước sôi mình sẽ cho vô, đậy nắp lại và mình để trong vòng khoảng 3 phút. Nấu món này thì mình có 700g sườn heo. Mình khuyên thường lựa cái sườn dày, tức là cái sườn nó nhiều thịt á, sườn non hay là sườn già cũng được. Và mình sẽ chặt nhỏ cho nó vừa ăn. Tùy theo mình thích lớn nhỏ thì mình sẽ chặt nè. Và mình khuyên thấy cái miếng sườn mà ngon nhất đó là cái sườn sụn, nhưng mà mình phải hầm lâu thì cái sụn nó mới mềm. Do đó mình có thể mua cái sườn không phải sườn sụn á, thì mình nấu nó sẽ nhanh thời gian mà mình ăn nó cũng ngon lắm. Ở đây mình có 15g gừng cắt lát, 20g hành tím, 2 trái cà chua bây giờ nó nứt vỏ ra như vậy nè. Mình sẽ cho ra ngoài đây, mình chờ cho nó nguội xíu để mình lột vỏ. Hành gừng mình khuyên cho vào đây luôn. Nếu mà có rượu hoặc là giấm á, mình cho một muỗng canh sẽ giúp cho sườn nó thơm. Nhớ là nước sôi sùng sục rồi lúc này á, cái sườn mình đã chặt nhỏ mình cho vô. Cái mình khuyên nấu lửa thiệt lớn luôn, khoảng 2 phút. Xong cái mình sẽ đem rửa cho thiệt là sạch, rồi mình để cho ráo nước. Cái vỏ cà chua thường là ăn không có tiêu, do đó là mình sẽ lột ra. Và bây giờ mình sẽ cắt cho nó nhỏ ra, khoảng 5-7mm gì đó. Bằm ra và nhớ giữ cái nước này lại luôn. Mình cho vô nồi là 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn. Mình có đây là 3 tép tỏi, mình cắt lát ra hoặc là đập dập. 25g hành tím nè. Còn đây là 150g hành tây. Mình sẽ cắt nhỏ ra để mình nấu cho nó ngọt nước và thơm nữa. Hành tây nó giúp cho cái nước lèo của mình nó thơm ngọt, giống như là bột ngọt vậy đó. Khi mà dầu nóng thì mình cho hành tây với lại hành tím vô mình xào cho thơm. Đây là 25g sả. Nếu mà mình có sả cây á, thì mình có thể đập dập ra rồi cắt lát dài mình phi cho nó thơm. Còn không có thì làm giống mình khuyên. Bây giờ mình sẽ cho sườn đã ráo nước vô á, mình xào cho nó săn lại. Nếu mà sườn nó có mỡ thì nó cũng ra mỡ nữa. Mà mình làm như vậy thì nó sẽ thơm. Khi mà mình nhìn thấy cái miếng sườn nó săn, lúc này mình sẽ cho hết cái cà chua. Và nhớ là mình lấy luôn cái nước cà chua, đừng bỏ. Bởi vì cái cà chua, cái hột của nó đó mà mình nấu lên đó, nó có tác dụng giảm huyết áp với lại giúp cho ngọt nước nữa. Bây giờ mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gia vị, rồi 1 muỗng cà phê đường. Cho vào đây 1 muỗng cà phê nước mắm luôn, mình đừng cho nhiều. Sau đó thì mình sẽ xào tiếp tục. Mình khuyên đang để lửa trung bình. Bây giờ mình sẽ cho vô đây là 1,2 lít nước sôi. Nước sôi sùng sục đó, cho nó nhanh sôi. Nếu mà bọt nó nổi lên đó, thì mình vớt bỏ đi. Đậy nắp lại và mình nấu 25 phút thì sườn mềm. Hoặc là cũng có thể mình nấu xong rồi chút xíu mình tắt rồi mình lại nấu. Như vậy thì nó đỡ tốn điện. Bây giờ còn lại một trái cà chua là 150g. Mình khuyên sẽ cắt muối cam. Ở đây mình có 350g thơm. Mình sẽ cắt lát mỏng như vậy nè, hình tam giác đó. Nó mỏng khoảng 5 hoặc là 6 ly. Nếu mà ăn với bún thì mình sẽ nấu một nồi nước sôi. Bún khô, sợi 1mm.
Mình nấu chờ cho nước sôi thì mình mới cho bún vô. Sau đó mình cho nó chìm xuống, tắt bếp để 7 phút. Mình khuyên nấu bếp điện. Khi mà bún mềm rồi, kiểm tra mình thấy nó mềm mình mới đổ ra rổ để mình rửa cho đến khi nào mà cái nước nó trong thì thôi. Nước ở Đức là nước uống được, thành thử ra mình khuyên rửa nước từ vòi luôn. Ăn kèm món này là mình có rau ngò gai là ngon nhất, nhưng mà không có thì mình cho rau quế cũng được nữa. Bây giờ mình sẽ cho một muỗng canh dầu ăn vô trong chảo. Mình lấy một tép tỏi bằm mình cho vô luôn để mình phi cho thơm. Vừa thơm thì mình sẽ xào thơm. Thơm mình sẽ xào để mình nêm một muỗng cà phê đường cát. Bởi vì cái thơm mình không nêm thì nó sẽ chua lắm, nó không có ngon. Do đó mình sẽ xào ở lửa trung bình cho đến khi nào mình nhìn thấy cái thơm nó hơi trong lại như vậy. Lúc này mình sẽ cho cà chua vô mình đảo. Và mình sẽ nêm vô đây là một muỗng canh nước mắm nè, một muỗng cà phê bột nêm. Mình đảo qua đảo lại rồi chờ ở đây. Khi mà cái nồi sườn của mình nó mềm rồi đó, dễ biết lắm, đó là cái miếng sườn nó sẽ nổi lên trên đó. Lúc này thì mình sẽ vớt củ hành ra. Củ hành tây, củ hành tím mình vớt ra. Và mình bỏ cái này đi. Nếu mà thích thì cũng có thể để lại. Cái củ hành tây mình nấu cho đến khi mình thấy mềm như vậy nè, thì nó mới ra nước ngọt được. Bún sau khi ráo nước thì mình sẽ bắt ra thành từng lọn. Tùy theo mình thích ăn nhiều hay ít thì mình sẽ bắt lọn lớn hay lọn nhỏ. Mình khuyên thường cho vô lò vi sóng thêm 2 phút nữa thì cái bún nó dẻo ngon lắm. Ăn kèm món này mình sẽ có ớt cắt lát với lại nước mắm không có pha. Nồi sườn của mình khuyên chín rồi. Và nếu mà mình nấu khi nhà có khách thì mình tắt lửa, mình cứ để ở trên bếp thì sườn nó sẽ mềm thêm đó. Bây giờ mình mới cho cà chua với thơm vô. Nếu mà có khách thì khi nào mà khách tới rồi thì mình sẽ cho cà chua với thơm. Bởi vì cà chua mình cho sớm quá nó sẽ bị nhừ đó. Mình cần cho nó chín nhưng mà nó phải giữ nguyên múi như vậy nè, nguyên miếng đó. Có thể nếm lại tùy theo khẩu vị của gia đình. Cái món này nó có vị hơi chua nè, mặn ngọt rất là hài hòa. Nếu mà mình thích chua nhiều hơn chút thì mình khuyên thấy sẽ ngon hơn. Mình có thể cho chanh, mình vắt ra, mình nêm tùy theo khẩu vị. Mình khuyên cho 2 muỗng canh. Nếu mà mình có tắc hoặc là me, nước me mình cho vô cũng được nữa. Như vậy là xong rồi đó. Bây giờ mình sẽ cho ớt. Nhớ là nếm lại coi có vừa khẩu vị gia đình mình không. Khi nào dọn lên bàn thì mình cho ngò gai rồi rau quế. Nhưng mà không có thì mình khuyên thế tạm vô ngò rí. Nhớ là khi nào mình dọn lên bàn hoặc là cho ra tô thì mình mới cho rau. Mình khuyên cho ra để chụp hình đó. Bởi vì rau quế mà mình cho vô trong nồi nó nóng cái là nó đen. Và như vậy là Bình Khuyên đã vừa chia sẻ xong đến cô bác anh chị và các bạn mình một món ăn rất ngon được nấu với sườn heo, thơm cà, như là lẩu hoặc là như là canh chua. Nhưng mà món này mình nấu cách này nó ngon hơn nhiều. Bình Khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình có thêm một món ngon mới. Nếu thích video thì đừng quên đăng ký kênh, đón xem video mới vào các ngày thứ Ba, thứ Sáu và thỉnh thoảng thứ Năm, Chủ nhật hàng tuần. Sườn mềm thấm vị. Hôm nay Bình Khuyên sẽ ăn với bún nè. Cô bác anh chị và các bạn mình thích ăn với cơm, với bún hay là ăn với cái gì, viết cho Bình Khuyên bình luận bên dưới. Trời lúc này nó lạnh lạnh, ăn món này rất hợp. Món này cũng hợp cho mùa nắng nóng, sẽ giúp giải nhiệt. Món này mình cũng có thể ăn với giá hoặc là xà lách mình cắt nhỏ nhỏ, cho bún rồi múc sườn vô. Ngon ơi là ngon luôn. Nóng hổi vừa thổi vừa ăn. Cái rau quế ở đây mình cho vô nước nóng là nó đen à. Đừng quên cho ớt nữa nè. Cô bác anh chị và các bạn nấu xong nhớ kể Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới
có vừa khẩu vị gia đình mình không? Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.